Trò mà có chỗ xì là tôi đền cho. Đó là câu nói của chú thi công đường ống nước cho nhà khách thôi anh em. Thì nhà khách đang bị tình trạng là ban đêm không có ai ở, cũng không có sử dụng gì hết mà đồng hồ thì nó vẫn quay ha. Sau khi mà tụi mình tìm được chỗ rò rỉ rồi thì lúc này chú lại đổ thừa là do tụi mình test áp làm hư đường ống của chú. Anh em nghe coi có vô lý không? Cũng may là lúc mà mình tháo cái co ngay chỗ xì ra anh em thì có rất là nhiều người ở đây cùng chứng kiến ha, có cả chủ nhà và những người thợ khác luôn ha. Không có một miếng keo nào ở vị trí của cái co cũng như là cái đầu ống 27 ha. Ca này tụi mình cũng chỉ mới test áp ở mức 2 kg 2 kg rưỡi thôi. Nhà khách thì đang để sẵn một cái bơm tăng áp ở kế bên đó, chuẩn bị là gắn vô để sử dụng cỡ mà khách ra.